Chào mừng tất cả các bạn đã quay trở lại những con người yêu quý tựa game Rise of Kingdom và mình là Rock Free to Play. Và nếu các bạn có đang băn khoăn về điểm tài năng trong game cũng như việc làm sao để ra skill nhanh hơn mà không phải tốn quá nhiều điểm tài năng thì video này mình sẽ chia sẻ cho các bạn về vấn đề đó. Trong tựa game Rise of Kingdom thì cứ mỗi lượt một lượt tấn công hiện lên đám trắng như này sẽ được tính là một lượt, và một lượt như vậy sẽ kéo dài 1 giây, và cứ mỗi một lượt chúng ta sẽ nhận được 100 nộ, và khi đủ 1000 nộ thì chúng ta sẽ bắt đầu ra skill. Ngoài ra thì chúng ta còn nhận lại một lượng nộ rất là bé khi mà bị địch tấn công, tức là khi mà chúng ta phản công ấy, nhưng mà Lilith thì lại không có nói cụ thể lượng nộ nhận được là bao nhiêu. Mình thì mình nghĩ nhận được khoảng từ 2 đến 5 nộ khi mà chúng ta bị người khác tấn công, mình không có rõ cái số lượng cụ thể. Vậy trong tựa game Rise of Kingdom thì tất cả các con tướng, trừ những con tướng có skill tăng độ ở trong bộ kỹ năng ấy, thì đều sẽ ra chiêu ở lượt thứ 11. Tức là khi các bạn đánh 10 lượt các bạn sẽ được 1000 nộ, thì lượt thứ 11 mới ra skill. Đồng thời ở lượt thứ 11 cái số nộ của các bạn sẽ bị rời về không, tức là turn thứ 10 các bạn bằng 1000 nộ thì turn thứ 11 các bạn có 100 nộ cộng ra skill. Turn thứ hai các bạn có 200 nộ, đấy là tiếp tục như vậy. Như vậy thì cứ mỗi một lượt mà một vị tướng ra skill người ta sẽ gọi là một chu kỳ. Và khi cái chu kỳ này càng ngắn ấy, tức là các bạn ra skill càng nhanh ấy, thì các bạn càng có lợi. Vì sao? Ví dụ đối phương ra chiêu ở lượt thứ 11, như các bạn ra chiêu ở lượt thứ 10 đi, là các bạn đã gây lượng sát thương lớn hơn, thì đối phương sẽ có ít lính hơn thì từ đó đối phương gây sát thương ngược lại bạn sẽ ít hơn, và càng kéo dài thì bạn sẽ càng có lợi và càng khỏe. Vậy làm thế nào để chúng ta có thể ra skill nhanh hơn? Thì bên cạnh các tướng có những skill hồi nộ thì chúng ta có thể có một cách đó, chúng ta cộng điểm tài năng talent. Ở đây chúng ta sẽ có những cái điểm như là điểm mối thù bất diệt của nhánh bộ binh là sẽ hồi cho chúng ta 9 nộ thêm mỗi đòn đánh, và điểm máu nóng ở nhánh kỹ năng sẽ hồi chúng ta thêm 9 nộ nữa. Ngoài ra chúng ta còn có điểm hồi sinh sẽ hồi ngay lập tức 60 nộ mỗi khi sử dụng kỹ năng, và điểm cuối cùng là cái điểm thiên nhiên hoang dã có 10% cơ hội cấp thêm 100 nộ. Thì cái điểm này là một điểm cực kỳ lợi hại nhé, khi mà các bạn sẽ có 10% hồi 100 nộ, tức là các bạn sẽ ra skill sớm hơn một lượt là 1 giây đó. Ngoài ra thì ở nhánh tài năng hỗ trợ ấy, chúng ta sẽ có thêm một cái điểm tài năng nữa, cũng gọi là điểm hồi sinh luôn. Nhưng mà cái điểm hồi sinh ở nhánh tài năng bên hỗ trợ này nó lại hồi đến 150 nộ các bạn ạ. Nó nhiều hơn cái bên kia những 90 nộ luôn. Còn cái điểm máu nóng ở bên nhánh phòng thủ hoặc là nhánh tấn công ấy thì nó lại hồi một cái cơ chế rất là khác, đó là sẽ hồi cho chúng ta ở cấp max ấy là 6 nộ mỗi khi chỉ huy bị tấn công. Đó, tức là khi mà các bạn bị 5 thằng bu vào ấy thì cứ mỗi lượt các bạn sẽ được hồi thêm 30 nộ, nó rất là nhiều. Nhưng mà bù lại thì bạn bị bu vào đánh nhiều hơn thì nhiều khi nó không phải là tin tốt, đúng không ạ? Vậy thì chúng ta nên cộng điểm tài năng như thế nào để tối ưu được cái lượng nộ ở trong game? Cũng tùy theo trường hợp, đó là đánh lâu dài hay là đánh nhanh thắng nhanh, đánh nhanh rút gọn ấy, thì cái việc cộng điểm ấy nó sẽ có cái sự khác biệt rất là nhiều, cũng như là về trang bị mà chúng ta có thể lựa được những cái điểm nó phù hợp với mình hơn. Mình sẽ lấy ví dụ ở bảng tài năng kỹ năng, chúng ta có điểm máu nóng. Mỗi cấp điểm này sẽ tăng cho chúng ta thêm 3 điểm nộ mỗi đòn tấn công, tối đa ở cấp 3 trên 3 là 9 nộ. Ở đây chúng ta có điểm kiếm sắc cũng tương tự như vậy, đó là tăng 9 nộ ở cấp 3. Thì đây cũng là một cái điều tại sao mình lại hay chơi ở phiên bản tiếng Anh hơn, tại vì những cái dịch như này có rất nhiều điểm nó dịch mình đọc cảm giác có thể sẽ gây khó hiểu cho một số bạn mới. Đây là chiến báo của con thương sĩ diệt rồng, mình không có cộng bất cứ một cái điểm tài năng nào cả. Thì các bạn có thể thấy con thương sĩ diệt rồng của chúng ta thì cứ mỗi lượt nó đánh sẽ không được cộng thêm nộ, tức là chúng ta sẽ nhận được 100 nộ. Thì khi đến lượt thứ 11 và có cái biểu tượng giống ông mặt trời này, tức là thương sĩ diệt rồng đã ra skill vào turn thứ 11, đây, skill ngăn chặn. Điều này đồng nghĩa với việc là thương sĩ diệt rồng ấy, ở lượt thứ 10 này là anh ta đã tích đủ 1000 nộ. Đến lượt thứ 21 là sau 10 lượt sau tiếp tục tung ra được một skill nữa. Và đây là chiến báo của con Oddman. Ở đây thì Oddman mình cũng cộng cho Oddman vào 3 điểm máu nóng, là tức là mỗi lượt Oddman sẽ nhận hơn 9 điểm nộ, và kết quả chúng ta có là Oddman cũng ra skill vào lượt thứ 11. Đây là chiến báo của Kusunoki. Mình ở đây mình cộng tài năng là 1 điểm vào máu nóng và 3 điểm vào kiếm sắc. Tổng cộng mỗi lượt mình sẽ nhận được nhiều hơn bình thường 12 nộ. Skill đã được nổ vào turn thứ 10 chứ không phải là vào turn thứ 11 nữa. Và đây là chiến báo của con Cyrus, tức là mình đã cộng tài năng như sau. Mình cộng 3 điểm vào kiếm sắc và 3 điểm vào máu nóng, tổng là 18 nộ một lượt. Kết quả chúng ta nhận được là con Cyrus của chúng ta vẫn ra skill vào turn thứ 10 đây, và turn thứ 19. Như vậy thì khi cộng điểm tài năng chúng ta sẽ tránh để dư cái lượng điểm vào những cái chiêu mà tăng nộ trên đòn đánh, như là cái điểm kiếm sắc và điểm máu nóng này, mà chúng ta sẽ cân đối làm sao để cho lượng nộ nhận được trên một đòn đánh của chúng ta chỉ ở mức 112 nộ. Điểm tài năng hồi sinh của nhánh kỹ năng ấy
thì nó sẽ hồi cho các bạn 60 nộ sau khi sử dụng kỹ năng. Tức là từ khi các bạn bắt đầu đánh đến khi các bạn ra skill ấy thì cái điểm tài năng này hoàn toàn không tác dụng. Nhưng các bạn đánh nhau càng lâu thì cái điểm này nó càng mạnh nhé. Thì khi mà các bạn cộng mắc cái điểm máu nóng và cái điểm mối thù bất diệt đây, nói chung là cộng mắc hai cái điểm cộng nộ này, nó sẽ là mỗi turn các bạn được 118 nộ ấy, thì từ lượt ra skill thứ hai ấy các bạn sẽ ra skill nhanh hơn được một lượt nữa nhờ cái điểm hồi sinh này. Ok, đó các bạn phải hiểu là nếu mà các bạn cộng mắc hai điểm này nhá thì cái điểm hồi sinh này nó sẽ có tác dụng. Còn cái trường hợp các bạn cộng không mắc hai điểm này thì từ cái lượt thứ hai trở đi ấy, nếu mà các bạn không bị swarm ấy, các bạn sẽ không ra chiêu nhanh hơn. Nhưng nếu các bạn cộng mắc hai điểm này các bạn đánh thì từ lượt thứ hai trở đi thì mỗi lượt các bạn sẽ ra skill nhanh hơn được một turn nữa. Đối với cái điểm thiên nhiên hoang dã này ấy, thì là một cái điểm bắt buộc cần lên. Điểm này thì chúng ta anh em nên lên. Đối với những bạn mà chưa có cái tù và hồi nộ ấy thì bắt buộc phải cộng, bởi vì nó quá là mạnh đi. 10% cơ hội hồi 100 nộ. Tự nhiên là lâu lâu các bạn nhảy một phát, thậm chí có những đợt các bạn nhảy khoảng 2 phát ở trong combat đấy là các bạn ra chiêu sớm 2 turn rồi. Một cái điểm lưu ý nữa đó là hai cái điểm talent. Cái này mình thấy có một số bạn hỏi, đó là điểm sức mạnh phàm trần, tăng sát thương kỹ năng gây ra nhưng cũng tăng sát thương kỹ năng phải chịu. Thì đây là một cái điểm tùy phong cách các bạn thôi, các bạn có thể chọn hoặc không, bởi vì đơn giản là gây nhiều hơn 6% mà nhận nhiều hơn 6%. Để cá nhân mình thì mình cứ cái nào đam to mình quất thôi chứ không có lan tăn. Còn riêng cái điểm ở trên này ấy, nó chỉ cộng cho một số con tướng mà có cái skill mà đam theo thời gian ấy, ví dụ như là con Ramses này, con Artemisia này, Cyrus này. Đó, mặc dù con Ramses với Artemisia ấy, nó sẽ không có bảng tài năng kỹ năng, nhưng mà nếu mà các bạn dùng nó làm tướng phụ ấy, ví dụ làm tướng phụ cho con G đi, thì cái điểm này nó vẫn tác dụng lên con Ramses với Artemisia nhé. Đối với những bạn mà đã có cái tù vá ấy, thì các bạn có thể bỏ cái điểm này, đúng không? Các bạn sẽ cộng cái bảng tài năng kỹ năng xuống dưới đây. Đây, các bạn cộng cái điểm hồi sinh. Đó. Đây là bảng tài năng đối với các bạn đã có cái tù vàng hồi nộ nhé. Về nhánh bộ binh ấy thì mình khuyên các bạn là luôn lấy check sang bên trái như thế này nè. Đó, để lấy cái điểm này, cái điểm nắm lấy dây cương này. Đây là một điểm cực kỳ mạnh mà giúp cho cái nhánh bộ binh này là trâu bò hơn. Có 10% cơ hội giảm sát thương phải chịu xuống 20% trong 2 giây. Đó, thì anh em cứ lấy check sang bên này. Đó, mình đã nói rồi, như cái điểm này nếu mà muốn tận dụng cái điểm hồi sinh thì anh em phải lấy mắc cả cái điểm mối thù bất diệt này nữa để ra chiêu nhanh hơn. Thì tại sao ấy mà những người chơi mà đã có cái tù vá ấy, thì thường họ lại không lấy cái điểm thiên nhiên hoang dã nữa? Đơn giản bởi vì cái tù vá ấy, nó sẽ có 30% hồi cho các bạn 50 nộ, thì nó sẽ có một cái tỷ lệ nào đó vào cái turn cuối cùng trước khi các bạn ra skill ấy, là cái điểm thiên nhiên hoang dã này và cái tù vá ấy, nó sẽ cùng được kích hoạt. Đánh càng lâu thì nó sẽ cái tỷ lệ xảy ra càng cao. Chính vậy khi rally ấy, các bạn sẽ bị dư cái lượng nộ đó. Ví dụ các bạn turn cuối đi, đúng không, các bạn có 100 nộ bình thường nè, 18 nộ từ hai cái này nè, rồi 100 nộ từ cái điểm này nếu nhảy nè, 50 nộ từ cái tù và nữa, thì cái lượng nộ dư ấy nó lại không được giữ lại, mà các bạn ra skill ấy nó sẽ xóa hết. Thành ra là các bot ấy, các bot đánh ăn chắc mặc bền là các bot sẽ không cộng cái điểm này, mà các bot sẽ cộng lấy cái điểm khiên sắt này, nó sẽ giảm sát thương phản công phải chịu. Tức là khi bạn tấn công đối phương thì đối phương đánh đam trắng lại bạn nó sẽ giảm xuống đi 9% thì nó sẽ trâu hơn và chắc cú hơn là cái điểm này. Cái điểm này đánh càng lâu và xài với cái tù vá ấy, thì các bạn càng có khả năng là bị đè nhiều nhá, bị mất nộ nhiều. Đây thì ở đây mình sẽ ví dụ cho các bạn một trường hợp cụ thể về cái điểm hồi sinh luôn. Trên con Elsit của mình. Ở đây con Elsit của mình chỉ cộng 3 điểm máu nóng và 2 điểm kiếm sắc. Ok. Thì lúc này chúng ta sẽ có là như hồi nãy mình đã nói rồi, trên 112 nộ là các bạn sẽ ra skill sớm hơn bình thường một turn là turn thứ 10. Đây nhá, turn thứ 10 ra skill nè. Đó. Elsit đã ném chiến binh nổi tiếng nè. Đây. Nhận được điểm tài năng hồi sinh, hồi 60 nộ. Ok. Nhưng mà vì ấy, các bạn không cộng mắc cái điểm kiếm sắc này nè, tức là không cộng mắc hai cái này để đủ 118 nộ trên một turn ấy, thì chúng ta sẽ thấy nhá. Đây, ở turn 19 các bạn sẽ ra chiêu thêm một lần nữa. Đó, bạn nhớ nhá. Bây giờ mình sẽ sang cái chiến báo của Elsit này. Cái chiến báo này ấy thì mình đã cộng thêm một điểm nữa vào cái máu, vào cái kiếm sắc này cho con Elsit rồi, là chúng ta sẽ có được 118 nộ một turn. Chúng ta quan sát xem sự khác biệt rất là rõ luôn. Đây, vẫn như bình thường, turn thứ 10 ra skill. Turn thứ 10 ra skill, nhận được 60 nộ từ điểm tài năng hồi sinh. Đó, nãy là turn 19 đúng không?
Đấy, bây giờ đó, sau khi các bạn chỉ cần cộng thêm 1 điểm thôi là các bạn đã có thể lên skill được ở turn thứ 18 rồi. Thì mình cũng hy vọng là qua clip này các bạn hiểu hơn về cái điểm nộ ở trong game, cũng như là về cách cộng điểm tài năng sao cho đúng, để các bạn có thể tự tìm ra một cái bảng tài năng phù hợp nhất đối với lối chơi của các bạn, cũng như với những vị tướng mà các bạn đang sử dụng. Và nếu các bạn cũng là một người yêu thích game Rise of Kingdom thì đừng có quên cho mình một nút like và một nút đăng ký kênh để mình có động lực để ra những video tiếp theo trong tương lai.